Chúng ta gặp nhau lúc tuổi trẻ vẫn còn nhiều chông chênh. Mình ngỏ lời thương khi anh chưa muốn gắn bó. Tình yêu ấy kết cục là chia ly. Có lẽ em không yêu sai cách, mà chỉ là chúng mình gặp nhau chưa phải là điểm đến cuối cùng của chuyến tàu xuyên mệnh. Có người từng nói với em, mỗi người đều luôn tồn tại một đoạn ký ức không thể quên lãng. Đó là năm tháng xô vào cuộc đời em những tiếc nuối, chẳng có gì lấp đầy khoảng trống vắng lặng. Ở mảnh kỷ niệm ấy có hình bóng một người mà em muốn dùng cả năm dài tháng rộng để nắm chặt tay. Nhưng rồi chợt thảng thốt nhận ra, người ấy nay đã là tình cũ, mà những gì đã cũ thuộc về chuyện của quá khứ, phải không anh? Năm tháng ấy, anh hết lời hứa hẹn, em thì dốc trọn tin yêu. Vốn liếng thanh xuân em mang trao cho anh với cái giá không đồng. Trong tình yêu ấy mà, ai yêu nhiều hơn thì giành về phần nỗi đau lớn hơn. Vậy nên, năm tháng đằng đẵng trôi qua, mọi thứ vẫn như cuộn phim tua chậm, hiển hiện rõ mồn một trước mắt em. Có một câu nói thế này: gặp được người thích hợp vào đúng thời điểm gọi là hạnh phúc, còn gặp một người không thích hợp đúng thời điểm ấy lại là nỗi bất hạnh. Mối tình năm ấy tựa như một nhành cỏ nhỏ vỡ toác trong đêm khi giông bão bất chợt ghé qua. Thật buồn biết mấy, bởi em dốc trọn tâm can mà yêu, nhưng đến cuối cùng không thắng nổi thứ gọi là sự đổi khác của lòng người. Trong một khoảnh khắc ngắn ngủi nào đó, anh đã từng nghĩ đến tình yêu thanh xuân của em. Hay chỉ sau cái quay ngoắt lạnh lùng, anh rũ bỏ hết kỷ niệm, xem như em chưa từng tồn tại trong ký ức của anh? Có chăng đến sau cuối, yêu bằng cả chân tình không đổi lại được một chút chân thành? Những câu hỏi như từng đợt sóng lòng cuồn cuộn dâng trào rồi tan vỡ. Người ta không còn lựa chọn nào khác ngoài cố gắng sắp xếp hình bóng cũ, một góc ngăn nắp rồi chôn giấu trong tim. Em cố ghìm lòng mình để không nghĩ rằng anh đã thuộc về người khác mất rồi. Yêu một người thật tâm thật dạ sẽ không có cách nào để làm bạn cùng với nhau sau chia tay, bởi chỉ nhìn nhau thêm một ánh mắt, trái tim cũng đủ lưu luyến để không muốn rời bỏ. Em từng ở trước mặt bao nhiêu người hãnh diện kể về anh, còn đến bây giờ câu chuyện mang tên anh trở thành điều cấm kỵ trong trái tim em. Cô ấy đăng một dòng trạng thái vu vơ rằng ngưỡng mộ người con gái đã cùng anh đi qua năm tháng thanh xuân tươi đẹp. Nhưng với em càng ngưỡng mộ người có thể nắm chặt tay anh đi trọn chuyến tàu cuộc đời. Tình yêu tuổi trẻ nồng nhiệt mà mong manh, mang nhiều hoài ước đẹp đẽ rồi vỡ thành trăm mảnh. Người ta thường nói nhiều đến chuyện đúng thời điểm khi yêu. Ấy vậy mà người ta không hiểu rằng khi đã đúng người thì làm gì có thời điểm nào là thích hợp hay không thích hợp. Chẳng thể giữ trọn vẹn lời ước hẹn, chính là gặp sai người. Nếu chuyện tình của mình là một chuyến tàu có vé khứ hồi, liệu em có ngược dòng hành trình để thay đổi kết cục? Câu trả lời có lẽ là không, bởi dẫu sao tình cảm năm ấy em trao đã từng rất chân thành. Tháng 7 về, nỗi nhớ hóa mong manh. Dù thương rất đằm sâu, cũng xin đánh dấu một góc trong tim, đóng ngăn cửa lại và tung chìa khóa ra thật ra. Tháng 7, có trái tim ướt mưa mòn mỏi chờ ngày nắng lên, để vuốt phẳng nỗi đau đang cấu cào tận tâm can. Và anh này, nếu có lỡ thương nhau thì cứ để đó, bước thêm một bước chỉ khiến mắt ướt lệ sầu. Có lẽ anh không hề biết rằng trên đời này mọi thứ rất mong manh, kể cả việc chúng ta cố gắng giữ lấy một ai đó, dù hiểu không thể bước cùng nhau lâu hơn nữa. Em nhặt nhạnh chữ thương anh dành trao mà vẫn thấy trống rỗng vô ngần.
Kể như khi em bên anh, ôm chặt lấy anh, thì trong tim em hình bóng anh cũng nhạt nhòa một bảng màu trầm buồn. Em luôn tự nhủ lấy mình, giữ thật chắc phần lý trí, bởi cuộc đời này có điều gì là chắc chắn đâu anh. Chúng ta chấp nhận lặng lẽ bước đi bên đời nhau, lặng lẽ quan tâm đến cuộc sống của người kia, để rồi khi còn lại một mình cô đơn, ta lại se sắt nỗi đau không nên lời. Nhưng thật khó, ai thương mà chẳng mong giữ lấy người kia bên cạnh, nắm chặt tay nhau như thể hôm nay là ngày cuối cùng được sống. Vậy mà chẳng ai đủ can đảm gom hết dũng khí viết tiếp câu chuyện ngày mai. Dường như những tổn thương sẽ khiến con người ta nhớ lâu và nhiều hơn. Bởi thế mà đứng trước nỗi đau, em co mình để trái tim không thêm vết xước nào. Mỗi người xuất hiện đều có một sứ mệnh riêng. Có người đến trao vài ba kỷ niệm rồi quay ngoắt đi thẳng, hoặc ta yêu điên cuồng nhưng không được đáp trả nên thành tình đơn phương. Em không đủ mạnh mẽ để nắm lấy tay anh. Chúng ta không thể nào gỡ được hàng ngàn hàng vạn mối tơ vò chẳng đường lui ấy. Chúng ta vẫn thường chờ đợi những câu yêu thương mà đôi khi không hề biết rằng đằng sau ấy lại là chuỗi ngày sống trong nỗi hoài nghi. Vậy nên dù không đi cùng nhau, nhưng chúng ta vẫn sẽ nhớ về nhau với xúc cảm đẹp đẽ, ngọt ngào nhất. Nếu bây giờ anh nói thương em thì cũng đã muộn mất rồi. Đúng người nhưng sai thời điểm, quả thực luôn là điều đáng tiếc nuối nhất trong cuộc đời. Tháng 7 rất mong manh, những câu chuyện tưởng chừng ngủ yên nay bỗng trỗi dậy, nhấn chìm em vào hố sâu tuyệt vọng. Dù có cố gắng thêm bao nhiêu lần đi chăng nữa, kết quả vẫn không thể thay đổi. Cũng như việc chúng ta đọc mãi một cuốn sách thì kết cục cuối cùng chỉ có vậy. Tình cảm này vốn không có lỗi, trái tim cũng đâu có tội tình gì. Chỉ là duyên phận của ta ngắn ngủi, đứt gãy đành chấp nhận. Nhiều người cho rằng nếu đã là của nhau thì đi một vòng rồi sẽ về bên nhau. Nhưng với em, ở bên hay rời xa vốn dĩ là sự lựa chọn riêng biệt. Cố ép buộc cưỡng cầu chỉ đọng lại sự mệt mỏi đến chán chường mà thôi. Thời gian là kẻ vô tình bạc bẽo, nhưng cũng chính thời gian là phương thuốc hữu hiệu nhất để chữa lành mọi thương tổn. Sẽ rất tàn nhẫn nếu nói rằng hãy xem nhau như chưa bao giờ tồn tại, không trách móc cũng chẳng giận hờn. Chúng ta đã đớn đau đủ rồi, đã tuyệt vọng khi không thể ngăn nổi trái tim rung lên trước một người không nên yêu, thì bây giờ đã đến lúc mọi chuyện nên khép lại. Cả anh và em đều không thể nào lấy giải được sự khờ dại của con tim, nên mình mãi loay hoay mất phương hướng. Sẽ buồn và khóc nhiều chứ anh, nhưng tháng 7 trong em cũng nhạt nhòa theo bóng anh mất rồi. Bắt đầu làm gì khi biết rõ sẽ kết thúc?